Xin chào các bạn, mình là Trâm. Hôm nay trong video cuối của series giao tiếp, mình muốn chia sẻ với các bạn các cách mà mình đã và đang làm để giao tiếp tốt hơn. Mình hy vọng là nó sẽ có ích cho bạn và bạn sẽ có thể dần dần áp dụng nó trong cuộc sống của mình nhé. Đầu tiên mình muốn chia sẻ đó là luyện tập 10 lần. Bạn có thể nghĩ là luyện tập 10 lần chỉ cần thiết khi mà bạn sắp sửa có một cái buổi thuyết trình quan trọng. Đồng ý, về một khía cạnh nào đó thì khi mà bạn có một buổi thuyết trình quan trọng thì có khi là luyện tập 10 lần vẫn còn là ít. Nhưng mà nhân đây mình muốn nhắc các bạn rằng bạn không nên xem nhẹ những cái dịp giao tiếp dù là nó nhỏ đến lớn. Hãy xem những lúc mà bạn có thể những cái lúc mà bạn giao tiếp với người khác như là một cơ hội để bạn có thể luyện tập khả năng giao tiếp của mình. Có thể là bắt đầu từ hôm nay bạn sẽ chia sẻ và nói chuyện với bố mẹ chân thành hơn một tí, hay là từ hôm nay bạn sẽ báo cáo tiến độ làm việc, ở chỗ làm rõ ràng hơn một tí, hay là hào hứng hơn một tí. Thế nên là dù bạn có đang chuẩn bị cho một cái buổi thuyết trình lớn, hay là bạn chỉ kể một cái câu chuyện cho gia đình và bạn bè thôi, mình cũng khuyến khích các bạn hãy luyện tập ít nhất là 10 lần. Vì sao? Vì khi mà bạn luyện tập ấy, bạn sẽ dần dần thấy được rằng mình nên thêm bớt cái phần nào của cái câu chuyện để nó có thể ngắn gọn hơn, đủ ý hơn. Hay là bạn nên kể cái câu chuyện này khác đi như thế nào để cho người nghe có thể dễ hiểu hơn. Thế nên nếu mà bạn vẫn cảm thấy là 10 lần nó quá là nhiều và bạn không có đủ thời gian ấy, thì mình khuyến khích bạn có thể luyện tập cái câu chuyện của mình khi mà bạn đang tắm, hay là khi mà bạn đang rửa bát, hay là khi đang quét nhà, giặt giũ, một công đôi việc, đúng không nào? Thế nên là mình cực kỳ khuyến khích các bạn hãy bắt đầu luyện tập từ ngày hôm nay nhé. Và điều thứ hai đó là hãy quay video bản thân và xem lại để xem mình nên cải thiện ở chỗ nào. Trước khi bạn tắt cái video của mình đi và bảo là "Ôi giời ơi, ngại lắm! Trời ơi, mình rất là ngại quay video, và mình rất là ngại xem bản thân, mình rất là ngại nghe mình nói." Thì nghe mình đi, mình cũng nghĩ hệt như vậy. Mình còn rất là ghét nghe cái giọng của mình trong cái thu âm nữa là xem video mình nói. Và mình muốn chia sẻ là mình là một đứa rất là ngại. Nhưng mà nếu mà mình có thể quay video, xong rồi xem lại cái video của mình quay để xem mình nên cải thiện ở chỗ nào, xong lại quay lại một cái video nữa và cứ dần dần như thế. Đến lúc mà mình cảm thấy hài lòng với video của mình và mình up lên YouTube. Nếu mà một đứa ngại như mình còn có thể làm được ấy, thì mình tin rằng không có lý do nào để bạn không thể làm được cả. Hay ít nhất nếu mà để giúp bạn cảm thấy yên tâm hơn ấy, thì mình muốn nhắc bạn là cái video mà bạn quay nó chỉ cho bạn xem thôi, bạn có up nó lên YouTube hay là lên đâu để cho những người khác xem đâu mà lo, đúng không nào? Và cái giá trị của cái việc này là nó giúp mình xem được là mình có thể cải thiện ở chỗ nào. Ví dụ là khi cái lần đầu tiên mình quay video, mình cảm thấy rất là run, thế nên là mình cứ ngồi im và mình chỉ nói, không có biểu hiện, cảm xúc gì trên khuôn mặt hết. Thế nhưng mà mình chỉ phát hiện ra điều đó khi mà mình xem lại cái video mà mình quay. Mình cảm thấy là, ôi, cách mình nói hơi hơi cứng nhắc, thì trong cái lần quay video thứ hai thì mình bắt đầu thay đổi một ít đi, mình dùng tay và biểu cảm khuôn mặt để mình có thể hỗ trợ cho cái cách mà mình giao tiếp. Ví dụ như là khi mà mình đang muốn miêu tả một cái gì nó rất là to thì mình sẽ bảo là "Ôi, nó rất là to", mình sẽ dùng tay mình miêu tả là nó to như thế nào. Và mình có thể dùng mắt để mình mở to nó ra một tí để cho mọi người hiểu được là nó to như thế nào. Và đó, nếu mà mình không quay và mình không xem lại thì làm sao mà mình có thể phát hiện ra những cái chi tiết nhỏ như thế này để nó giúp mình, nó hỗ trợ trong cái việc mình giao tiếp. Thế nên là mình rất khuyến khích các bạn hãy thử quay video của bản thân ngày hôm nay và xem mình nên cải thiện ở chỗ nào. Dù là nó có thể chỉ là ngắn như là 10 giây video hay là một video dài 10 phút, mình cực kỳ khuyến khích các bạn quay video của bản thân nhé. Và điều thứ ba và cũng rất là quan trọng đó là khởi động. Khởi động ở đây đúng với ý nghĩa như là khi mà bạn chơi thể thao hay bóng đá thì bạn sẽ khởi động để mà bạn sẵn sàng bước vào cuộc chơi và thắng cuộc chơi. Và ở đây cũng vậy, khi mà khởi động nó sẽ giúp bạn làm nóng các nhóm cơ, những nhóm cơ giao tiếp để mà bạn bước vào cái câu chuyện của mình
Và điều thứ nhất mình làm khi mà khởi động đó là mình tập cách thở bụng. Để mình giải thích cho các bạn, đơn giản là khi mà bạn thở vào ngực ấy, thì bạn sẽ thở như thế này, đúng không? Thì người nghe hay là người xem bạn sẽ hiểu, sẽ cảm thấy được rằng bạn đang run và lo lắng. Nhưng mà nếu mà bạn thở bằng bụng thì bạn sẽ thở như thế này, đúng không? Và khi đó thì không ai có thể thấy được là bạn đang run hay là lo lắng cả. Một cái, lợi ích khác của việc thở bụng đó là nó sẽ giúp bơm thêm oxy vào trong cơ thể bạn, để bạn nói nó có nhiều năng lượng hơn. Và điều thứ hai mình làm để khởi động đó là giãn giãn cơ trên khuôn mặt, để cho mà khi mà mình bước vào cái buổi thuyết trình hay là bước vào câu chuyện thì mình không cảm thấy là "Ôi, cái mặt mình nó cứng quá", mình cười mình cảm thấy gượng gạo hay là mình cảm thấy không không thoải mái. Thì mình sẽ tập những cái bài tập, ví dụ như là mặt to thì như thế này, hoặc là mặt nhỏ thì mình sẽ làm mặt nhỏ nhất có thể, ví dụ như thế này. Và mình cứ làm như thế để cho những cái cơ trên khuôn mặt của mình nó giãn ra, nó mềm ra. Và mình còn tập những cái bài như là búng môi, ví dụ như là và đó, nếu mà bạn xem High School Musical thì có cái ở cái phần 1 khi mà Sharpay chuẩn bị lên hát để thử vai ấy, thì bạn ấy cũng làm như thế này. Để khởi động, để cho bạn ấy sẵn sàng để lấy được cái vai diễn này, đúng không? Và điều thứ ba mình làm đó là tập những cái bài tập líu lưỡi. Tùy vào ví dụ như là mình chuẩn bị thuyết trình bằng tiếng Anh thì mình sẽ tập bằng bài tiếng Anh, ví dụ như là red leather, yellow leather. Hoặc là nếu mà mình nói bằng tiếng Việt thì mình sẽ tập những cái bài líu lưỡi bằng tiếng Việt. Và ví dụ như là lúa nếp là lúa nếp nương, xong rồi mình nói nhanh dần lên. Hoặc là ví dụ như là rổ, giá, rổ. Thì cái mục đích của cái việc này là giúp cho cái cơ miệng của bạn nó nhớ lại những cái cách phát âm, những cái từ có thể là những cái từ khó, những cái cụm từ khó, để khi mà bạn vào cái bài thuyết trình hoặc là vào cái câu chuyện của mình thì cái khả năng mà bạn bị líu lưỡi thì nó sẽ giảm đi rất là nhiều. Và đó là bao nhiêu tinh hoa mà mình đã tích tụ lại cho đến ngày hôm nay, và mình cũng rất là cố gắng để làm những cái bài tập, để luyện tập những cái bài tập này hàng ngày để mình có thể hàng ngày cải thiện khả năng giao tiếp của bản thân. Mình hy vọng là bạn sẽ thử làm một trong những điều này. Nếu mà làm tất cả cảm thấy hơi hơi quá cho bạn ấy, thì mình cực kỳ khuyến khích các bạn là hãy thử làm một điều thôi. Hãy bắt đầu làm một thứ, và rồi bản thân bạn sẽ cảm ơn bạn vì bạn đã thử làm một điều gì đó để giúp cho bản thân giao tiếp tốt hơn đó. Cảm ơn bạn đã xem video. Mình hy vọng là nó đã giúp ích cho bạn phần nào trong cái quá trình bạn, dần dần cải thiện khả năng giao tiếp của mình nhé. Đừng ngại hỏi mình nếu mà bạn có câu hỏi hoặc là chia sẻ cảm xúc và góp ý của bạn với mình. Nhớ like và subscribe để cùng mình trên cái cuộc hành trình hướng tới một tâm trí tươi đẹp hơn nhé. Bye!